Ta sẽ dạy ngươi cách tu luyện. Trong xuất mã cũng có một loại là xuất đạo, ngươi tu luyện loại này. Hắn tiến lại gần cô, rồi bất ngờ dùng quạt nâng cằm cô lên với vẻ mặt chán ghét. Bây giờ phải cho ngươi sức lực để đi về đã. Nói xong, hắn đột nhiên tiến lại gần mặt cô, áp môi vào môi cô. Khi cô còn đang ngơ ngác, hắn đã dùng lưỡi cạnh hàm răng cô ra rồi khoan thai thổi một hơi vào. Vì chuyện xảy ra đêm đó mà bây giờ, cô có nỗi sợ bản năng với việc tiếp xúc thân thể với người khác. Đến khi cô phản ứng lại, cô vội đưa tay đẩy hắn ra. Kết quả là hắn vẫn đứng im còn cô lại lùi về sau 2 bước. Hành động này của cô khiến hắn cau mày. Hắn lại một lần nữa không vui, cười lạnh nói: Tô Huyền, ngươi có thể từ chối ta chuyển khí cho ngươi lần này, nhưng rồi sẽ có lúc ngươi phải cầu xin ta. Tối hôm đó về đến nhà, Bạch Trọng biến thành một làn khói bay vào từ đường, không nói thêm với cô câu nào nữa. Cô vốn tưởng sẽ được yên ổn một thời gian, nhưng không ngờ người đến tiếp theo lại là trưởng thôn. Trưởng thôn nói với cô rằng thôn sẽ xây một con đường. Theo quy định cũ, xây đường đóng cọc phải tìm người trấn giữ, phải giết mổ trâu bò để cúng tế khi xây đường, sợ vô tình động đến yêu ma quỷ quái nào đó trên con đường này, dẫn đến không thể thuận lợi khởi công. Cô vốn định từ chối, nhưng trưởng thôn nói với cô rằng tối hôm qua ông ấy nằm mơ thấy một con rắn lớn nói rằng nó sẽ giải quyết chuyện này. Nhưng trong phạm vi vài dặm quanh đây, nhà bà Đồng thờ một vị hoàng tiên, nhà cô thờ một vị thường tiên. Trưởng thôn nói vậy khiến cô biết chắc chắn đây là việc Bạch Trọng giao cho cô. Cô chỉ có thể đồng ý với trưởng thôn. Sau khi trưởng thôn đi, cô quay người chạy vào từ đường rồi hét lên với vẻ mặt không vui: Bạch Trọng, cả chuyện xây đường đóng cọc này mà ngài cũng nhận cho tôi sao? Một làn khói trắng lượn lờ xuất hiện, sau đó một con rắn trắng nhỏ xuất hiện trên bàn thờ với giọng điệu khó chịu: Có ý kiến nào? Đây là chuyện không cần làm gì cũng có thể kiếm được danh tiếng tốt. Ta đã xem qua phong thủy địa mạch của thôn các ngươi, là một tiểu long mạch có chút khí vận phong thủy, nên sẽ không có thứ gì quá hung dữ. Cùng lắm thì trên đường có vài cô hồn dã quỷ, cứ bảo Bạch Liễu giết bừa đi, cô chỉ cần đứng sang một bên, không cần làm gì cả. Nghe hắn nói vậy, cô thực sự có chút động lòng. Có lẽ là nhìn ra sự thay đổi biểu cảm của cô, biết rằng trong lòng cô muốn đi. Bạch Trọng lại lạnh lùng liếc cô một cái, rồi biến thành một làn khói biến mất. Xây đường là chuyện lớn của thôn, đóng cọc phải hoàn thành trước khi chính thức khởi công, cô cũng phải đi xem tình hình trước. Vì vậy thời gian cúng tế được ấn định vào trưa ngày mai. Nhưng khi trời vừa sẩm tối, cô đột nhiên nghe thấy có tiếng động ở cửa. Cô còn tưởng là có người gõ cửa, nhưng khi cô mở cửa ra thì bên ngoài không có một ai. Nhưng trên mặt đất lại có 2 con trồn vàng nằm bất động, rõ ràng là đã chết cứng. Ở vùng Đông Bắc này, ngay cả trẻ con cũng biết là không được giết trồn vàng. Phần này rất ghi thù, giết một con, sau này không biết sẽ phải bị báo thù bao nhiêu nữa. Khi nhìn thấy thi thể của 2 con trồn vàng này, cô tức điên lên, nghĩ rằng có ai đó lén lút đặt thứ này ở trước cửa nhà cô để hại cô. Kết quả là Bạch Trọng đột nhiên xuất hiện sau lưng cô, bất ngờ lên tiếng: Gã họ Hoàng kia không chịu ngồi yên rồi. Hắn vung tay áo, 2 con trồn vàng lập tức bốc cháy, không lâu sau thì hóa thành tro. Đây là bà Đồng cảnh cáo ngươi vì đã cướp mất việc làm của bà ta. Không cần để ý đến bà ta, để bà ta tự quậy phá. Thờ một con trồn vàng ở nơi núi non hoang dã mà cũng dám ngang nhiên trước mặt ta. Cô thấy thái độ của Bạch Trọng cứng rắn đến mức vô lý thì chỉ còn cách làm theo ý hắn. Trưa hôm sau, cô đến đầu thôn đúng như đã hẹn. Theo trình tự thì trước tiên là giết trâu bò để cúng tế, sau đó là một nghi lễ khởi công đơn giản. Cô là người trẻ nhất trong đám đông, nhưng vì thân phận của cô nên không ai dám tùy tiện tiến lên bắt chuyện. Bạch Trọng lại biến thành một con rắn nhỏ quấn quanh cổ tay cô. Cô thấy họ giết một con cừu, đổ máu xuống, sau đó khiêng cả con cừu đặt bên cạnh nền đường. Đây là lần đầu tiên cô chứng kiến cảnh đóng cọc như thế này. Đang thấy lạ thì Bạch Trọng trên cổ tay cô đột nhiên cử động, yêu cầu họ dừng lại, qua xem thử. Chỉ có cô nghe thấy giọng nói của Bạch Trọng. Cô vội bảo trưởng thôn dừng lại, nhưng trưởng thôn lại lập tức thay đổi sắc mặt, nhỏ giọng nói với cô: Tô Huyền, chuyện này mà dừng giữa chừng thì không may đâu. Cô phát hiện ra điều gì à? Bạch Trọng tiếp tục nói: Có thứ gì đó đã uống máu tế. Sau khi cô chuyển y nguyên lời lại cho trưởng thôn, ông ấy vội ra lệnh cho mọi người. Những người chuẩn bị tiếp tục giết trâu lập tức dừng lại. Tất cả mọi người đều nhìn cô, còn cô thì bị Bạch Trọng thúc giục đến bên cạnh xác con cừu vừa mới giết. Bạch Trọng rời khỏi cổ tay cô, bò đến bên cạnh vùng đất vừa mới đổ máu, dùng xẻng đào đất ở chỗ này lên. Cô gọi mọi người đến đào đất ở chỗ đó lên. Khi mọi người đào xuống ngày càng sâu, sắc mặt của tất cả mọi người đều thay đổi. Máu mới vừa đổ xuống chưa được bao lâu, nhưng đào càng sâu thì lại thấy đất đều đã bị nhuộm đỏ bởi máu. Lúc này, chiếc hố nhỏ đã được đào khá sâu nhưng vẫn không thấy đất sạch. Bạch Trọng đột nhiên biến thành hình người, nhìn chằm chằm vào cái hố một lúc rồi nói: Yêu cầu họ tiếp tục cử hành nghi lễ, không cần quan tâm đến những thứ khác, cứ ném đồ cúng xuống hố. Cứ nói rằng mọi thứ vẫn bình thường. Ngươi bảo Bạch Liễu xử lý hết những cô hồn dã quỷ trên đường. Còn thứ đã ăn đồ cúng này, ta sẽ đi xem thử xem là thứ gì. Sau đó, cô quay sang nói với trưởng thôn: Có thứ gì đó ở đây đã ăn đồ cúng của chúng ta. Nhưng tục ngữ nói rất hay, nhận tiền thì phải giúp người ta tiêu tai. Thứ đó đã lấy đồ của chúng ta, ăn của người thì phải biết điều, sẽ không cản trở chúng ta. Vì vậy, những việc còn lại cứ làm bình thường, ném cả trâu bò xuống hố này. Trưởng thôn liên tục đáp lại, yêu cầu mọi người làm theo. Sau khi nghi lễ khởi công kết thúc, cô nói với trưởng thôn rằng cô sẽ đi xử lý những cô hồn dã quỷ còn lại, không cho bất kỳ ai đi theo.
Cô một mình đi trên con đường đất, vốn nghĩ rằng thời tiết nắng đẹp như thế này sẽ không có ma nào đi lang thang trên đường vào ban ngày. Nhưng khi cô đi đến ngã ba giữa thôn Hướng Dương và thôn Liên Hoa thì đột nhiên có thứ gì đó vụt qua trước mắt cô. Nhìn kỹ lại thì thấy đó là một con chồn vàng, nó đang quay đầu nhìn cô ở không xa. Tư thế đó giống như đang đợi cô đến vậy. Nhớ đến lời cảnh cáo của thi thể hai con chồn vàng tối qua, cô không dám lơ là mà gọi Bạch Liễu đến ngay. Nhưng Bạch Liễu lại nói rằng đây chỉ là một con vật nhỏ muốn dẫn đường cho cô. Cô không dám chủ quan, vì vậy cô và Bạch Liễu cẩn thận đi theo nó. Không lâu sau, hai người đi theo nó đến trước một ngôi mộ nhỏ. Ngay khi cô không để ý, Bạch Liễu đột nhiên đến trước mặt cô chặn cô lại. "Chị Huyền, đừng đi tiếp nữa, có một tên lợi hại ở đó." Ngay lúc này, một giọng nói lạnh lẽo vang lên từ phía sau ngôi mộ. Hóa ra là một con rắn hoa nhỏ. Vừa dứt lời, một khuôn mặt tái nhợt thò ra từ phía sau ngôi mộ. Lúc đầu, giọng nói đó không phân biệt được nam nữ. Lúc này nhìn mặt thì hóa ra là một người đàn ông. Cả người hắn chìm trong bóng tối, trên người còn choàng một chiếc áo choàng đen. Bạch Liễu cười, trong tay đột nhiên xuất hiện một con dao găm. "Thật hiếm thấy, không ngờ bây giờ vẫn còn Cửu Long Thanh Phong mang trong mình đạo hạnh không cạn như ngươi." Tuy cô không hiểu Cửu Long Thanh Phong là gì, nhưng cũng biết rằng chuyện chẳng lành, lập tức bắt đầu lùi lại. Không ngờ ánh mắt của Cửu Long lại đang đánh giá cô. Hắn chỉ vào cô nói: "Cô nương, mới xuất mã không lâu nhỉ? Đường khẩu còn thiếu người không? Có chỗ cho ta không?" Cô không phân biệt được rốt cuộc tên này là người hay ma. Nói hắn là ma, nhưng giữa ban ngày ban mặt, ma nào dám xuất hiện vào lúc này. Nhưng nếu nói hắn là người, thì trên người hắn lại có quỷ khí dày đặc. Nhìn là biết không phải người sống. Cô còn chưa kịp mở miệng thì Bạch Liễu đã cười lạnh một tiếng. "Muốn vào đường khẩu của chị Huyền à? Còn chưa biết ngươi có bản lĩnh gì, có cái tư cách đấy không? Ngươi đã biết ta là Cửu Long Thanh Phong mà còn không biết ta lợi hại ở chỗ nào sao? Cái khác thì không nói, chỉ cần chiêu mộ ta vào đường khẩu, sau này các ngươi sẽ có lúc phát tài to đấy." Bạch Trọng không có ở đây, cô không thể quyết định được có nên thu nhận hắn hay không. Chủ yếu là vì sự xuất hiện của hắn quá kỳ lạ. Hắn nói mình là người có thể kiếm tiền, nhưng làm gì có chuyện tiền tự động tìm đến tận cửa như vậy. Nam quỷ tiếp tục dụ dỗ, nhưng Bạch Liễu đã mất kiên nhẫn, định cầm dao găm lên đâm hắn một nhát. Ngay lúc này, cô đột nhiên chú ý thấy trên cái cây bên cạnh thực sự có một người mặc áo choàng dài màu tím. Bộ quần áo đó trông giống hệt như trang phục lộng lẫy của các vương gia giàu có trong phim truyền hình. Hắn đang nheo mắt nhìn ta với ánh mắt u ám. Cô lập tức giật mình nói với Bạch Liễu: "Đừng quan tâm đến kẻ lắm mồm đó, trên cây còn có một tên nữa." Nam quỷ và Bạch Liễu đồng thời lộ vẻ kinh ngạc. Trên cây không có ai cả mà, chỉ thấy người đàn ông mặc áo tím trên cây duỗi người rồi cười nham hiểm chỉ vào cô. "Ta muốn đôi mắt đó của ngươi." Hắn vừa dứt lời, toàn thân Bạch Liễu bị một lực vô hình đánh bay ra ngoài, lăn lộn trên mặt đất một vòng rồi biến thành một con rắn hoa, cuộn tròn lại một cách đau đớn. "Chị Huyền, chạy đi." Bạch Liễu khó khăn nói với cô. Cô còn chưa kịp nhấc chân thì một bàn tay lạnh lẽo đã bóp chặt lấy cổ cô và nhấc bổng cô lên. Hai chân cô vùng vẫy trong không trung, hô hấp khó khăn. Người đàn ông mặc áo tím giơ tay kia lên nhắm vào mắt cô. Chỉ là phàm nhân nhưng đôi mắt lại có linh lực mạnh đến vậy. "Ngươi không thể hưởng được thứ này, hãy để ta lấy nó làm đồ bổ." Cô đoán chắc hắn chính là thứ đã ăn đồ cúng, thế nên cô mở miệng nói: "Ngươi đã ăn đồ cúng của chúng tôi, sao có thể giết tôi được?" Hắn cười một cách đầy rùng rợn, "Thứ đó thậm chí còn chẳng đủ để nhét kẽ răng, còn chẳng bằng một con mắt của ngươi. Hôm nay ngươi để ta móc mắt, ta đảm bảo các ngươi sẽ xây xong con đường này một cách suôn sẻ." Nói rồi, hắn đột ngột lao về phía mắt cô. Cô sợ hãi nhắm chặt mắt lại nhưng cơn đau lại không ập đến. Thay vào đó, lực ở cổ cô đột nhiên được nới lỏng. Tiếp theo, cô chỉ nghe thấy hắn tức giận mắng: "Ta kẻ nào đang lén lút sử dụng thủ đoạn hèn hạ. Ra đây." Cô mở mắt ra, phát hiện ra trên người gã đàn ông mặc áo tím thế mà lại quấn đầy tơ đỏ. Hắn bị những sợi tơ không đáng chú ý đó cắt cho máu me đầm đìa. Đặc biệt là cánh tay trước đó đã bóp cổ cô, gần như bị đâm thủng một mảng thịt lớn, có thể nhìn thấy rõ xương trắng. Cô chậm rãi lùi lại. Trong cơn thịnh nộ, gã đàn ông mặc áo tím đã không còn để ý đến cô nữa, mà chỉ muốn tìm ra kẻ đã âm thầm làm hắn bị thương. Đột nhiên, tiếng chuông leng keng vang lên, khuôn mặt gã đàn ông mặc áo tím hơi biến sắc. Tiếng chuông thứ hai lại vang lên, cô nhìn thấy rất nhiều sợi tơ đỏ từ khắp mọi hướng kéo đến. Cảnh tượng vô cùng kỳ lạ, gã đàn ông mặc áo tím cuối cùng cũng có ý định rút lui. Hắn nhìn cô nói: "Hôm nay chỉ là một phân thân của ta nên không thể làm gì ngươi. Nhưng ngươi hãy đợi đấy, món nợ ngày hôm nay ta sẽ tính lên đầu ngươi. Một ngày nào đó, ta sẽ đến móc mắt ngươi." Gã đàn ông mặc áo tím nói xong thì biến thành một đám xương đen rồi biến mất. Lúc này cô nhìn lại, phát hiện ra nam quỷ vốn đứng cạnh nấm mồ nhỏ bên đó cũng đã biến mất. Cổ họng cô vẫn còn đau rát, vừa đứng dậy định đi xem Bạch Liễu thì có một đôi bàn tay trắng bệch nhanh hơn cô, bước đến nhặt Bạch Liễu đang cuộn tròn lên. Người phụ nữ này mặc một chiếc áo choàng đỏ, khuôn mặt trắng bệch giống hệt như một con ma mặc áo đỏ. Cô cảnh giác nhìn cô ta: "Cô là ai? Bỏ con rắn đó xuống." Người phụ nữ mặc áo đỏ mỉm cười: "Ta không ăn loại rắn có mùi máu tanh như vậy." Nói xong, cô ta tiện tay ném Bạch Liễu đi. Thấy Bạch Liễu ngã xuống đất, tim cô lại đau nhói. Cô vội vàng chạy đến nhặt cô ấy lên ôm vào lòng, đồng thời liếc nhìn người phụ nữ đó. Người phụ nữ càng cười tươi hơn: "Huyền Huyền nóng tính thật đấy, vừa rồi là cô cứu tôi à?" Người phụ nữ mặc áo đỏ gật đầu. Đột nhiên cô ta cử động mắt cá chân, cô nghe thấy tiếng chuông.
Khi cô nhìn kỹ lại thì phát hiện ra, trên chân trái của cô ta cũng đeo một chuỗi chuông đỏ. Chiếc chuông này giống hệt chiếc chuông trước đây của cô. Người phụ nữ mặc áo đỏ chỉ vào mình nói với cô: "Chị là Tô Khanh, là chị họ của em. Nếu không tin, em có thể đưa chị về hỏi bà." Nhưng trong ấn tượng của cô thì không có một người chị họ nào có thể trùng khớp với ngoại hình của cô ta. Hơn nữa trông còn rất có bản lĩnh. Vì vậy, cô đưa người phụ nữ tự xưng là Tô Khanh này về nhà. Theo lời Bạch Trọng thì mấy ngày này chắc hẳn là bà sẽ tỉnh lại. Về chuyện của Tô Khanh, cô phải hỏi bà. Nhưng vừa đến trước cửa nhà cô, Tô Khanh đột nhiên không nhúc nhích, đôi mắt vốn chứa đầy ý cười trở nên lạnh lẽo. Cô ta nhìn chằm chằm vào cô, ánh mắt đó khiến cô thấy lạnh sống lưng. Đột nhiên, Tô Khanh tiến đến gần cổ cô ngửi ngửi, sau đó nhìn cô hỏi: "Em bị rắn quấn lấy rồi à? Chuông của em đâu? Chị vào nhà với em trước đã rồi em sẽ nói cho chị biết." "Không cần." Giọng cô ta lạnh lùng, nụ cười trên khóe miệng biến thành cười lạnh. "Em nuôi 3 con rắn trong nhà, không nói đến việc làm đệ tử xuất mã cho người ta, mà cả người còn toàn mùi rắn. Tấm thân trong sạch cũng đã mất hết. Em có biết không, em có thể sống đến ngày hôm nay hoàn toàn là nhờ Hồ Tiên nhà chị bảo vệ em." Cô chớp lặng, Hồ Tiên nhà cô ta, hóa ra cô ta có quan hệ với con Hồ Tiên muốn cưới cô. Đặc biệt là khi cô nhớ lại giấc mơ đó thì sắc mặt càng trở nên khó coi. Thái độ hiện tại của cô ta hoàn toàn khác với lúc cứu cô. Dáng vẻ giống như đang chất vấn cô, sắc mặt cô cũng xa sầm. "Bây giờ mọi chuyện đã thành ra thế này, em phải cứu bà em và những người khác trong nhà họ Tô. Em không còn lựa chọn nào khác mà chỉ có thể làm được như vậy. Hôm nay chị cứu em rất cảm ơn chị." Tô Khanh hơi cau mày. "Bây giờ em vẫn còn lựa chọn. Theo chị đi gặp Hồ Tiên nhà chị đi. Em và hắn có hôn ước, chỉ cần kết hôn, hắn sẽ bảo vệ em." Cô trầm ngâm một lúc rồi lắc đầu. "Bây giờ theo Bạch Trọng xuất mã thì em cũng chỉ chịu chút uất ức. Tốt xấu gì cả nhà họ Tô cũng đều có thể sống sót. Nếu em đi rồi, Bạch Trọng trả thù những người còn lại trong nhà họ Tô và bà em thì phải làm sao?" Tô Khanh cười lạnh, không biết điều. Nói xong, cô ta quay người bỏ đi. Cô nhìn theo bóng lưng cô ta lần cuối, rồi ôm Bạch Liễu trong lòng đi vào nhà. Sau đó, cô gọi Bạch Hòe ra chữa thương cho cô ấy. Cho đến khi trời tối hẳn, Bạch Trọng mới đạp lên ánh trăng trở về. Cô vội vàng chạy đến nói: "Bạch Liễu bị thương rồi, có một gã đàn ông mặc áo tím tấn công chúng tôi. Hắn chính là người đã ăn đồ cúng, còn nói muốn móc mắt tôi." Bạch Trọng hơi cau mày. "Đó là một con dao long độc ác. Hôm nay ta giao đấu với bản thể của hắn, còn các ngươi đụng phải phân thân của hắn. Cả Bạch Liễu cũng không đánh lại hắn, thì sao ngươi có thể bình an vô sự trở về được?" Cô nhớ lại giọng điệu ghê tởm của hắn khi kéo đứt chiếc chuông trên chân cô, không biết phải nói với hắn như thế nào. Mà cô càng không nói thì ánh mắt hắn nhìn cô càng trở nên kỳ lạ, có vẻ như sắp nổi cơn. Bạch Quân là một đệ tử xuất mã của Hồ Tiên đã cứu chị Uyên. Bạch Liễu đột nhiên xuất hiện, sắc mặt cô ấy tái nhợt, trạng thái rất không tốt nhưng lại hiện nguyên hình người để giải vây cho cô. Khi nghe đến 2 chữ Hồ Tiên, quả nhiên trong mắt Bạch Trọng thoáng qua một tia u ám. Nhưng Bạch Liễu vẫn đứng chắn trước mặt cô, cuối cùng Bạch Trọng cũng không nói thêm gì. Cô đang định chuồn đi thì kết quả là bên ngoài cổng sân đột nhiên truyền đến giọng nói khó phân biệt nam nữ quen thuộc. "Cô nương, đường khẩu có thiếu người không?" Nghe vậy, Bạch Trọng mặt mày đen xì hỏi: "Bên ngoài là ai?" Cô vội vàng nói: "Con ma này là Cửu Long Thanh Phong gì đó mà Bạch Liễu nói. Lúc ban ngày, hắn xuất hiện cùng với gã đàn ông mặc áo tím, có vẻ như là cùng một ruột." Nghe đến Cửu Long Thanh Phong, Bạch Trọng hơi ngạc nhiên nhưng cơn giận đã giảm đi không ít. Hắn nói với cô rằng, những người tu hành có chút đạo hạnh khi còn sống, sau khi chết được gọi là Thanh Phong, có thể vào đường khẩu để hưởng hương hỏa. Cửu Long Thanh Phong là một loại thanh phong, trước đây có rất nhiều Cửu Long Thanh Phong, nhưng bây giờ chỉ còn rất ít. Nếu đã muốn vào đường khẩu của ngươi thì ra ngoài xem thử đi. Nhưng nếu hắn là người bên cạnh con dao long độc ác kia thì không cần phải giữ mạng. Cô đi theo sau Bạch Trọng đến trước cổng sân. Dưới ánh trăng, một người mặc áo choàng đen không có bóng đứng ngoài cửa. Lúc này, hắn cởi mũ trùm đầu xuống, cô mới lần đầu tiên nhìn rõ toàn bộ khuôn mặt hắn. Sắc mặt hắn cũng rất tái nhợt, lại còn hơi xanh xao nhưng ngũ quan tiêu chuẩn, rất sạch sẽ, trông cũng khá khôi ngô. Gặp Bạch Trọng, hắn lập tức cúi đầu quỳ xuống. "Bái kiến Thường Tiên, ta tên là Đường Lưu, khi còn sống là một diễn viên hát hí khúc, trên người có chút bản lĩnh. Sau khi chớt trở thành Cửu Long Thanh Phong, vì không muốn tiếp tục tu luyện ở bên nấm mồ cô đơn, nên muốn nương nhờ một đường khẩu để hưởng chút hương hỏa." Bạch Trọng nheo mắt quan sát hắn từ trên xuống dưới. "Ngươi có quan hệ gì với con dao long độc ác kia?" Đường Lưu vội vàng nói: "Ta thề với trời, chuyện ban ngày ta nói với cô nương này, để dụ cô ấy đến trước mộ ta đều do bị ép buộc. Con dao long kia đạo hạnh quá cao, ta không thể làm gì hắn, nhưng ta lại tu luyện ở ngay địa bàn của hắn." Người ở dưới mái hiên bất đắc dĩ phải cúi đầu. Cô hỏi: "Con dao long kia nhắm vào tôi sao? Có phải vì một bà đồng họ Hoàng ở thôn Liên Hoa đã nói gì đó với hắn không?" Đường Lưu gật đầu, còn về việc bà đồng đó đã nói gì với con dao long kia thì hắn không biết. Xem ra nam quỷ tên Đường Lưu này có vẻ như thực sự chân thành muốn ở lại đường khẩu của cô. Cô quay đầu nhìn Bạch Trọng, muốn biết hắn có ý gì. Nhưng Bạch Trọng lại để cô tự quyết định, vì vậy cô đã thu nhận Đường Lưu. Bạch Trọng không hứng thú với những chuyện tiếp theo, lại hóa thành một làn khói trắng trở về đường khẩu. Bạch Trọng vừa đi, Đường Lưu đã thở phào nhẹ nhõm. Hắn cẩn thận đến gần tai cô hỏi: "Tô Huyền, cô vì muốn đệ tử xuất mã nên mới làm cho mắt mình thành như vậy sao?" Cô không hiểu tại sao bọn họ đều nói mắt cô có vấn đề vậy.
Đường Lưu kinh ngạc, cô không biết sao, đôi mắt của cô tràn đầy linh khí. Con dao long ban ngày nói không sai, nó là một loại thuốc bổ thượng hạng. Cô là một người bình thường, sao sinh ra đã có đôi mắt như vậy được? Tay cô vô thức đặt lên hốc mắt, từ nhỏ đến lớn, cô chưa từng thấy mắt mình có gì bất thường. Nhưng gần đây, nó bắt đầu trở nên đau rát như thể nhãn cầu sắp rơi ra khỏi hốc mắt. Ngươi nhìn ra mắt ta đặc biệt, vậy ngươi biết tại sao không? Nhưng Đường Lưu lại lắc đầu, ta không có bản lĩnh lớn như vậy, ta không thể nhìn ra. Nhưng tại sao cô không đi hỏi vị thường tiên kia của cô ấy? Cô gật đầu, nghĩ rằng nếu có cơ hội sẽ tìm Bạch Trọng để hỏi rõ chuyện này. Sau đó, cô dán tên Đường Lưu vào từ đường để cùng thờ cúng. Hắn cũng kể chi tiết về lai lịch của mình cho cô. Hắn nói rằng khi còn sống, hắn chuyên hát hí khúc cho ma. Hơn nữa nếu hát hay, ma nghe thấy hài lòng còn thưởng tiền. Nếu là ma sống lâu năm, thì thậm chí còn thưởng những đồ cổ có thể bán được giá cao. Vì vậy có thể trấn giữ phong thủy một phương. Những ngày sau đó trở lại bình yên. Vài ngày sau, bà cô cũng đã tỉnh dậy, nhưng vừa tỉnh lại bà đã nắm chặt tay cô, lo lắng hỏi cô thế nào. Cô thấy mọi chuyện không thể giấu được, chỉ còn cách nói thật rằng cô đã đồng ý mang thai rắn, còn làm đệ tử xuất mã của Bạch Trọng để trả nợ thay cho nhà họ Tô. Chỉ có như Vương mới có thể sống sót. Không ngờ bà cô nghe xong thì nước mắt lưng tròng, nắm tay lấy cô thở dài, nức nở nói: là bà vô dụng, tốt cuộc thì vẫn không thể cho cháu một cuộc sống bình yên và hạnh phúc, lại còn khiến cháu thành ra như vậy. Nghe bà cô nói vậy, cô cũng đỏ hoe mắt. Sau đó cô nhắc đến Tô Khanh với bà cô. Nghe đến cái tên này, lúc đầu bà cô ngẩn người một lúc. Ngay sau đó, sắc mặt bà thay đổi, nắm chặt lấy tay cô hơn. Bà ngẩn người một lúc rồi mới nói với cô: Tô Khanh đúng là chị họ của cháu, nhưng lúc còn rất nhỏ thì con bé đã đi lạc mất. Lúc đó thím cháu khóc không ngừng. Kết quả là vào năm cháu 8 tuổi thì con bé đột nhiên trở về và nói rằng mình đã theo một vị hồ tiên tu luyện, sau này sẽ là người trung gian giữa nhà họ Tô và vị hồ tiên đó. Vị hồ tiên đó chính là người đã đính hôn với cháu. Ông nội cháu trước khi mất đã từng nói, nếu hồ tiên đến đón cháu thì sẽ để Tô Khanh đến nhà chúng ta một lần nữa. Bà cô càng nói càng lo lắng, bây giờ phải làm sao đây? Vị hồ tiên đó đã bảo vệ con 18 năm, kết quả là con lại đồng ý với con rắn kia, đây chẳng phải là xé bỏ lời hứa với tiên gia sao? Cô do dự một chút, cuối cùng vẫn kể chuyện trong mơ cho bà cô. Bà cô nhìn cô một cái rồi nói: Huyền Huyền, thực ra năm đó ông nội cháu đã nói với bà, ông ấy quyết định gả cháu cho hồ tiên còn có một lý do khác. Năm ấy, vị hồ tiên đó đã thề với ông nội cháu, nếu cháu kết hôn với hắn thì nửa đời sau của cháu nhất định sẽ bình yên và hạnh phúc. Cô và bà đã trò chuyện rất lâu, cuối cùng cô cũng không để những lời này vào tai. Cô vừa an ủi bà, trong lòng vừa lo lắng. Một bên là hồ tiên, một bên là thường tiên, cô và nhà họ Tô đều không thể đắc tội với bất cứ ai. Cô cảm thấy mình phải làm gì đó, không thể cứ bị khống chế như vậy được. Sau khi nghĩ ra cách, cô trở về phòng mình đóng cửa lại, gọi Đường Lưu ra. Muốn tìm hiểu rõ bí mật ẩn giấu trong người cô, thì cô thấy trước tiên phải làm rõ đôi mắt của mình sao tự nhiên lại thành miếng mồi ngon. Sau đó cố gắng tu luyện để nâng cao bản thân. Đường Lưu dường như là cân nhắc lời lẽ. Vị bạch quân đó không cho cô tiếp xúc với hồ tiên, nhưng không nói là không cho cô tìm chị gái mình chứ. Đường Lưu chỉ nói đến đó. Cô suy nghĩ một chút, cảm thấy bây giờ có lẽ người cô có thể dựa vào chính là Tô Khanh. Bà Đồng đã bắt đầu giở trò với cô không thể đến đó được nữa. Còn Tô Khanh, cô ta từ nhỏ đã theo vị hồ tiên đó tu luyện, làm người trung gian giữa nhà họ Tô và hắn. Nói về những chuyện này, chắc chắn là cô ta hiểu rất rõ. Vì vậy, sáng hôm sau cô đã đến nhà của thím cô. Sau khi Tô Khanh nhìn thấy cô, thì trên mặt thoáng hiện một nụ cười chế giễu. Kể từ lần chia tay trong không vui trước đó, thì thái độ của cô ta đối với cô không còn nồng nhiệt như lúc đầu gặp mặt. Cô cũng không dài dòng mà hỏi cô ta có biết bí mật về đôi mắt của cô không. Không ngờ Tô Khanh lại sững sờ một chút, sau đó mỉm cười với cô. Chị không biết, nhưng hồ tiên mà chị thờ phụng chắc chắn biết. Em đi gặp hắn với chị đi. Mặc dù cô rất muốn biết đôi mắt mình bị làm sao, nhưng lần này cô ra ngoài tìm cô ta đã là mạo hiểm lắm rồi. Làm sao dám đi gặp hồ tiên được? Chắc hẳn Tô Khanh đã nhìn biểu cảm của cô để đoán ra được 7-8 phần suy nghĩ trong lòng cô. Sắc mặt lại lạnh thêm vài phần. Em không thích hồ tiên của chị thì chị ưa em làm gì? Không có việc gì thì về đi, không cần đến tìm chị nữa. Thấy Tô Khanh có thái độ như vậy, trong lòng cô thở dài. Tô Khanh cứu cô là vì hồ tiên sai bảo. Cô ta theo hồ tiên nhiều năm như vậy, bây giờ nói cô ta là người nhà họ Tô thì chi bằng nói cô ta là người của hồ tiên. Hỏi cô ta cũng không có kết quả gì, cô cũng nên về thôi. Ngay khi cô đứng dậy định đi, ánh mắt cô vô tình nhìn thẳng vào cô ta. Khoảnh khắc đó, cô đột nhiên phát hiện con người của cô ta rất đen. Đôi mắt đó nhìn chằm chằm vào cô, đến khi cô phản ứng lại thì cơ thể cô đã không thể kiểm soát. Cô không thể cử động được. Tô Khanh lần này cười tủm tỉm đứng dậy, từ từ đi về phía cô. Ban đầu cô cũng định đi tìm cô, không ngờ em lại chủ động đến tận cửa. Cô thậm chí còn không thể mấp máy môi nói một câu, chỉ có thể trơ mắt nhìn cô ta đi đến trước mặt cô, giơ tay nhẹ nhàng vuốt ve khuôn mặt cô. Chị cũng không ngờ rằng em đã để con rắn đó chiếm lấy thân thể rồi, mà hồ tiên nhà chị vẫn muốn cưới em. Sau đó, cô ta đưa ngón trỏ ra điểm vào giữa trán cô. Ngủ đi, khi tỉnh dậy, em chính là cô dâu rồi. Ý thức của cô ngay lập tức bị rút đi, thậm chí không thể kêu cứu Bạch Trọng thì trước mắt tối sầm, sau đó thì không biết gì nữa. Trong cơn mơ màng, cô nghe thấy có người gọi tên mình.
Giọng nói đó xa xăm và dịu dàng như thể ở rất xa cô. Giọng nói đó lại vang lên, một bàn tay nhẹ nhàng đặt lên trán cô. Trong nháy mắt, cô cuối cùng cũng tỉnh táo lại, mở choàng mắt ra. Đầu cô gối trên chân một người đàn ông, hắn cúi đầu nhìn cô, trên người mặc bộ đồ cưới màu đỏ tươi, nhưng khuôn mặt lại được che bằng một tấm mạng che mặt màu đỏ. Đôi mắt phượng đẹp đẽ nhìn cô bằng ánh mắt dịu dàng như nước. Đầu óc cô trống rỗng, sau đó phát hiện ra cơ thể mình vẫn không thể cử động. Ngón tay hắn nhẹ nhàng chạm vào tóc cô, nhẹ giọng nói: "Huyền Huyền, ta đợi nàng ở Âm Sơn." Ngay sau đó, tất cả mọi thứ trước mắt cô đều biến mất giống như một giấc mơ. Đôi mắt cô bắt đầu đau rát, khi cô khó khăn mở to mắt ra, nước mắt đã làm mờ tầm nhìn của cô. Cô muốn giơ tay lau nước mắt nhưng đột nhiên phát hiện mình đang ngồi trong một chiếc kiệu hoa. Tay chân cô đều bị trói bằng lụa đỏ, mắt cô ngày càng đau. Cô cố gắng phát ra tiếng kêu, cô còn muốn chất vấn Tô Khanh tại sao lại làm như vậy. Nhưng câu nói tiếp theo của Tô Khanh khiến cô không dám mở miệng nữa. Cầm miệng lại, âm khí vào miệng, người sống không được dính vào. Cô không nói được nhưng cô ta thì có thể. Người sống, chẳng lẽ cô ấy? Tô Khanh như biết cô đang nghĩ gì, cười như không cười nói: "Chị là một nửa người sống." Trong đầu cô hiện lên khuôn mặt trắng bệch, nhưng đôi môi lại đỏ tươi của cô ấy. Cô càng ngày càng cảm thấy người phụ nữ này rất nguy hiểm. Cô ta rốt cuộc có phải là người sống hay không? Tô Khanh đưa tay lau nước mắt trên khóe mắt cô, giọng điệu nhẹ nhàng chưa từng có. Trời quang mây tạnh mà mưa, Hồ Tiên lấy vợ, cô ta cưỡng ép trói cô lên kiệu hoa. Cô nghiến răng, trong lòng thầm gọi tên Bạch Trọng. Gặp Tô Khanh là hành động lén lút của cô. Ban đầu, dù đánh chớt cũng không thể để hắn biết. Nhưng bây giờ đã thành ra thế này, cô chỉ có thể cầu nguyện hắn nhanh đến cứu cô. Nếu hắn không đến, cô cảm thấy mắt mình sắp đau đến mù lòa rồi. Chị đã dám bắt cóc em, chẳng lẽ lại còn sợ con rắn đó đến cứu em sao? Tiếng cười như chuông bạc của Tô Khanh vang lên bên tai cô. Chúng ta hiện đang đi trên đường âm, em dùng những cách bình thường để gọi tiên gia thì sẽ không gọi được tiên gia loại đó đâu. Chỉ còn một nén hương nữa là đến Âm Sơn. Trong lòng cô lại bắt đầu thầm gọi tên Bạch Liễu và Bạch Hòe. Cô cố gắng vùng vẫy nhưng sự thật là không có ai đáp lại cô cả. Tuy nhiên, khi cô bắt đầu gọi tên Đường Lưu trong lòng thì trong đầu đột nhiên vang lên giọng nói xa xăm của anh ấy. Trời ơi, Tô Huyền, sao ta cảm thấy cô đang ở ranh giới âm dương vậy? Cô đang làm gì ở đó? Trong lòng cô mừng rỡ, may mà Đường Lưu không giống bọn họ. Cô thầm niệm tiếp trong lòng, Đường Lưu, tôi bị Tô Khanh trói rồi. Bây giờ cô ta muốn tôi gả cho vị hồ tiên đó. Cô ta nói tôi đang ở trên đường âm, ngài giúp cô nói với Bách Trọng với. Kiệu bất ngờ dừng lại, lời nói lạnh lùng của Tô Khanh khiến trái tim cô như rơi xuống hầm băng. Xem ra đã đến Âm Sơn rồi, cô còn muốn kéo dài thời gian, cố tình không chịu xuống kiệu. Tô Khanh vừa mở miệng định nói gì đó thì kiệu đột nhiên rung lắc dữ dội. Có vẻ như người khiêng kiệu đã lỡ tay khiến kiệu đã rơi mạnh xuống đất. Nếu không phải Tô Khanh kéo cô một cái thì cô đã trực tiếp trượt khỏi chỗ ngồi rồi. Sắc mặt Tô Khanh thay đổi, cô ta phát ra tiếng kêu khàn khàn kỳ lạ giống như đang giao tiếp với ai đó. Nhưng bên ngoài không có bất cứ thứ gì đáp lại cô ta. Vì vậy, vẻ mặt cô ta càng trở nên nghiêm trọng hơn. Đừng ra khỏi kiệu, bên ngoài không phải là đường nhân gian bình thường. Nếu ra ngoài, ba hồn bảy vía của em chắc chắn sẽ lạc mất chút gì đó. Một lát nữa, bất kể nghe thấy động tĩnh gì đều không được ra ngoài. Cô ta còn chưa nói xong thì bên ngoài đột nhiên vang lên giọng nói ngọt ngào và đầy ý cười của Bạch Liễu. Bạch Quân nhà ta đã đợi ở đây từ lâu rồi, đệ tử xuất mã của Hồ Tiên kia, ra ngoài gặp mặt đi. Tô Khanh khẽ vén một góc rèm lên, cô chỉ có thể nhìn thấy một số cảnh tượng mờ ảo. Bên ngoài mặt đất dường như có thứ gì đó đang chuyển động. Cô ngẩn người, sau đó gần như hét lên. Trên mặt đất đầy những con rắn đen dày đặc, trong đám rắn, mơ hồ còn có thể nhìn thấy một vài bộ xương hồ ly trắng toát. Hóa ra trước đó chúng chính là hồ ly đang khiêng kiệu, mà chỉ trong chốc lát, tất cả đều bị ăn sạch. Tô Khanh mặt không đổi sắc nói, Bạch Quân hà cớ gì phá hỏng mối lương duyên của người khác. Hồ tiên mà ta thờ phụng không họ Hồ mà mang họ Kép là Mộ Dung. Một tiếng cười lạnh như thể vang lên từ tận chân trời. Nhưng ngay giây tiếp theo, yêu phong gào thét, rèm kiệu bị xé toạc. Tô Khanh vừa định ra tay thì đã bị hất mạnh ra khỏi kiệu, hét thảm lên một tiếng. Trước khi rơi vào đàn rắn, Tô Khanh chửi ầm lên, tên họ Bạch kia, đây vốn không phải là mối lương duyên của ngươi. Bạch Trọng mặt lạnh giọng băng, không phải của ta, chẳng lẽ lại là mối lương duyên của Mộ Dung Tinh Hà sao? Còn nữa, cô ta chỉ xứng đáng làm đệ tử của ta, cưới cô ta ư? Ta điên chắc. Bạch Trọng giơ tay, quạt xếp không báo trước quất vào mặt cô. Lực đạo mạnh đến mức cả người cô ngã sang một bên. Một luồng pháp lực mát lạnh truyền vào, đôi mắt đau nhức của cô dần dịu lại. Hắn không nói hai lời đã kéo cô xuống khỏi kiệu, tay chân vẫn bị trói khiến cô mất trọng tâm ngã xuống. Đàn rắn tràn về bên cạnh cô, lần này cô nhìn rõ hơn. Không hiểu sao cô lại nhớ đến con rắn dưới nhà cũ năm cô 8 tuổi và cả đàn rắn tràn vào phòng đêm đó. Tên điên nhà ngươi! Một tiếng quát giận dữ từ đỉnh núi vang lên, thật giống với giọng nói của con hồ ly trong mơ. Bạch Trọng, dưới chân Âm Sơn mà ngươi dám động vào đệ tử của ta sao? Hồ Tiên áo đỏ chân trần đạp đất, khuôn mặt giận dữ xuất hiện bên ngoài kiệu. Hắn kéo Tô Khanh đầy máu từ trong đàn rắn ra, ánh mắt hắn dừng lại trên người cô, đáy mắt đột nhiên lóe lên một tia đau lòng. Bạch Trọng, ngươi đã không thích nàng ấy thì sao lại cứ dây dưa với nàng ấy? Con hồ ly thối tha, lần này là cô ta chủ động tìm đến ta, cô ta cầu xin ta bảo vệ mạng sống cho nhà cô ta. Khuôn mặt Hồ Tiên thoáng hiện lên vẻ hối lỗi,
Huyền Huyền, đến đây, ta xin lỗi, ta chỉ nghĩ đến nàng, nhưng lại không nghĩ đến việc nàng còn lo lắng cho người nhà. Gả cho ta sẽ bảo vệ gia đình nàng. Cô ngồi phịch xuống đất, sắc mặt tái nhợt, mâu thuẫn giữa hai người này khiến cô cảm thấy ngột ngạt. Đồng thời, con đường âm này cũng khiến cô kiệt sức. Kể từ khi bị kéo xuống kiệu, cô càng ngày càng cảm thấy đầu nặng chân nhẹ, giống như một con cá sắp chết đuối. Vì vậy khi hắn hỏi cô vừa không biết trả lời thế nào, vừa đờ đẫn không biết phải phản ứng ra sao. Một lúc sau, hắn mới nhận ra trạng thái của cô không ổn. Dường như là muốn lao tới, nhưng vừa nhấc chân lên thì lại hạ xuống. Từ đầu đến cuối vẫn không thể bước ra. Bạch Trọng nhếch mép, nhìn hồn phách cô ta dần tan biến trên đường âm, người đau lòng nhưng lại không thể bước ra khỏi âm sơn để cứu cô ta. Cảm giác này thế nào? Trong cơn mơ màng, cô thực sự nhìn thấy bên cạnh có một tấm bia đá vỡ. Trên đó khắc 2 chữ Âm Sơn. Hồ Tiên vẫn luôn đứng trong phạm vi của bia đá, tay nắm lại thành quyền. Ngươi đúng là một kẻ điên, nàng ấy là người phàm, để nàng ấy lộ diện trên đường âm, ngươi muốn nàng ấy chết sao? Câu nói này của Hồ Tiên khiến cô giật mình. Cô cử động người muốn đứng dậy, nhưng vừa đứng được một nửa thì Bạch Trọng lại bất ngờ ném quạt vào sau gáy cô. Cô kêu lên một tiếng rồi ngã xuống. Không biết hắn đã giở trò gì trong cú đánh này mà toàn thân cô đau nhức, không còn sức để đứng dậy, ngay cả việc nói cũng rất khó khăn. Mở miệng nói chuyện, âm khí nhập vào cơ thể, chớt càng nhanh hơn. Con hồ ly thối tha, có muốn đánh cược với ta không? Xem cô ta còn bao lâu nữa thì chớt trước mặt ngươi. Giọng điệu của Bạch Trọng rất nhẹ nhàng, cô không thể tin được quay đầu nhìn hắn, phát hiện ra biểu cảm trên khuôn mặt hắn cũng rất lạnh lùng. Hồ Tiên tức giận, nhưng trên khuôn mặt hắn, sau sự kinh ngạc là nỗi đau vì không thể làm gì được. Bây giờ nàng ấy cũng được coi là đệ tử của ngươi, ngay cả khi ngươi muốn trả thù, ngươi cũng không thể. Bạch Trọng như nghe thấy một câu chuyện rất nực cười. Đệ tử thì sao, người này chết rồi, ta không thể thay thế bằng người khác sao? Ta đã cảnh cáo cô ta rồi, đừng đến gần ngươi, là cô ta coi lời ta nói như gió thoảng qua tai. Hôm nay chết ở đây cũng là do cô ta tự chuốc lấy. Bạch Trọng cười rộ lên nhìn cô rồi cố tình giẫm một chân lên tay cô. Cơn đau ập đến nhưng cô lại không thể vùng vẫy. Hồ Tiên trong bia đá Âm Sơn sắp tức điên lên. Bạch Trọng nhìn cô chằm chằm, nụ cười đó hằn sâu vào đáy mắt cô. Cả người cô run rẩy, chỉ trong chốc lát đã hiểu ra. Hôm nay hắn thực sự muốn cô chết ở đây. Ô Huyền, ta nhớ ra rồi, nợ mang thai rắn ngươi vẫn chưa trả hết. Hắn động đậy ngón tay, đàn rắn nhúc nhích tạo ra một khoảng đất trống lớn bên cạnh cô. Bạch Trọng đưa tay ra, từ từ cởi bỏ khăn lụa đỏ trên tay chân cô. Nhưng sau khi cởi khăn lụa ra, thì tay hắn lại dừng lại ở eo cô, rồi móc vào mép quần cô, kéo xuống. Trả nốt món nợ mang thai rắn còn lại ở đây đi, thế nào? Đầu cô ong lên, gần như nghi ngờ tai mình có vấn đề. Nhưng Bạch Trọng không có ý định dừng lại mà trực tiếp ôm lấy eo cô. Một tiếng kim loại va chạm chói tai xé toạc bầu trời. Không biết từ lúc nào mà trong tay Hồ Tiên đã có thêm một thanh kiếm dài. Một luồng kiếm khí vừa mới vung về phía Bạch Trọng, nhưng đã bị một thứ vô hình chặn lại. Bạch Trọng buông nàng ấy ra. Mắt Hồ Tiên đỏ ngầu, muốn cứu cô nhưng chỉ có thể đứng dưới chân núi, trơ mắt chứng kiến mọi chuyện xảy ra. Bạch Trọng nheo mắt, tay kia trực tiếp xé rách tà áo của cô. Trong sự kinh ngạc và tủi nhục tột độ, cô muốn vùng vẫy nhưng không thể cử động. Nước mắt cô lăn dài, cô không hiểu tại sao cô phải chịu đựng tất cả những điều này. Cô không hiểu, nhà họ Tô vì nướng rắn mà mắc nợ rắn, nhưng hành động của Bạch Trọng, một vị thường tiên có thật là đang đòi nợ nhà họ Tô cô không? Cô cười thê lương, cơn đau lan khắp người cô không dám nhìn về phía Hồ Tiên, liều mạng muốn trốn tránh. Cô úp mặt vào trong, cắn môi kìm nén tiếng nức nở. Trong khoang miệng thoang thoảng mùi máu tanh, ý thức cô thậm chí bắt đầu trở nên mơ hồ. Người sống không thể bước lên con đường này, vậy cô sắp chết rồi sao? Nhưng ngay cả khi chết đến nơi, cô vẫn phải chết một cách nhục nhã như vậy sao? Nghĩ đến đây, cô dùng hết sức lực cuối cùng để nói: nhà họ Tô nợ rắn, chúng cô nhận, nhưng tôi nợ ngài cái gì? Ngài mà cũng xứng là tiên gia sao? Cô không hiểu mất 3 hồn 7 vía mà bọn họ nói sẽ biến thành như thế nào. Nhưng sau khi nói xong câu đó, ý thức của cô đã hoàn toàn mơ hồ, không cảm nhận được mình còn thở hay không. Quần áo trên người dường như đã bị Bạch Trọng lột sạch. Bên tai dường như đột nhiên yên tĩnh, Hồ Tiên lại gào thét điều gì đó mà cô cũng không nghe rõ. Đàn rắn hoàn toàn nuốt chửng cô, bao bọc lấy cô. Còn Bạch Trọng thì dường như cười lạnh bên tai cô: trước khi thai rắn thành hình, ngươi phải sống. Những ngày tháng chờ đợi ngươi còn nhiều lắm. Cô cảm thấy mình đang mơ một giấc mơ rất dài, mơ thấy mình khi còn nhỏ, nhà cũ vẫn chưa bị phá, vẫn chưa đào được nhiều rắn như vậy. Nụ cười của ông bà, tình yêu thương của bố mẹ, còn có những người bạn nhỏ chơi cùng nhau vào những dịp lễ Tết. Tiếng cười vang vọng bên tai, nhưng cười mãi rồi cũng thành tiếng khóc. Rất nhiều rắn tràn ra, bố và mẹ bị nuốt chửng, rất nhiều đứa trẻ bị nuốt chửng. Cuối cùng, bóng dáng của ông cũng biến mất, bên cạnh cô chỉ còn bà, nhưng đã có những con rắn đang bò lên người bà. Cô có đuổi thế nào cũng không đuổi được, cuối cùng chỉ có thể ngồi một chỗ khóc lớn. Cô không biết giấc mơ này đã kéo dài bao lâu, mơ thấy sau này, cô mơ thấy mình bị rất nhiều rắn quấn lấy và đang chạy trốn. Đến khi cô tỉnh dậy thì thấy toàn thân đau nhức, ngay cả việc giơ tay cũng rất khó khăn. Khi muốn nói chuyện thì phát hiện cổ họng cũng rất khô, khó mà phát ra tiếng. Đây có vẻ như là phòng của cô. Cùng lúc đó, đột nhiên có thứ gì đó siết chặt vào eo cô, đau đến mức cô muốn hét lên. Một con rắn trắng khổng lồ quấn quanh eo cô, như thể đang cuộn chặt lấy con mồi. Đầu rắn khổng lồ quay lại trước mặt cô,
Khi cô nhìn vào mắt nó thì không tự chủ được mà toàn thân run rẩy. Tất cả đều là phản ứng bản năng của cơ thể. Cô muốn nói chuyện, đột nhiên cái đuôi rắn khổng lồ của nó quét qua má cô, rồi dừng lại ở thái dương cô. Tô Huyền, đôi mắt này của ngươi bẩm sinh đã có linh khí, là đôi mắt của người có đạo hạnh. Nó vốn không phải của ngươi, chính vì đôi mắt vốn dĩ đã ẩn chứa linh khí, nên thân thể của một người bình thường như ngươi không thể chịu đựng được. Cho nên mới cảm thấy đau rát, nếu cứ mặc kệ thì sẽ bị mù cả hai mắt, sau đó bản thân ngươi cũng sẽ vì đôi mắt này mà mất mạng. Trước đây là vì có thứ áp chế đôi mắt này, còn bây giờ ngươi không còn thứ gì áp chế đôi mắt này giúp ngươi nữa, nên đương nhiên mọi thứ đều sẽ phát tác. Cô nhận ra rằng, trước đây có lẽ là Hồ Tiên vừa giúp cô áp chế đôi mắt này, vừa giúp cô tránh được tai họa rắn. Tô Huyền, nợ rắn của nhà họ Tô các ngươi và cả đôi mắt này của ngươi. Nếu ngươi còn muốn sống thêm vài năm, thì đừng có chạm vào giới hạn của ta hết lần này đến lần khác. Ta ghét con hồ ly thối tha đó, còn nếu ngươi tiếp tục dây dưa không rõ ràng với hắn, thì cũng không cần phải trả nợ nữa. Ta sẽ cho ngươi một cái chớt nhẹ nhàng, tiễn ngươi đầu thai. Đây là lời cảnh cáo của Bạch Trọng dành cho cô. Nói xong, hắn biến mất trong căn phòng. Cô có chút sợ hãi, cô không muốn để mặc Bạch Trọng sắp đặt. Tâm trạng hắn thất thường khó đoán, khiến mạng cô như ngàn cân treo sợi tóc, tuyệt đối không thể tiếp tục như vậy được nữa. Nhưng bây giờ rời xa hắn thì cô có năng lực gì để tự bảo vệ mình? Trên đường âm, khi Bạch Trọng muốn giết cô, Bạch Liêu ở ngay bên cạnh hắn, nhưng cô bé không hề muốn cứu cô. Cô bé là thuộc hạ của Bạch Trọng, có thể vì ân tình mà giúp cô giải vây, nhưng sẽ không vì chút ân tình nhỏ nhoi đó mà cứu mạng cô. Nếu Bạch Liễu đã không thể giúp cô thì Bạch Hòe cũng không thể. Vì vậy trong lòng cô thầm gọi tên Đường Lưu, nhưng đợi mãi cô vẫn không nhận được hồi đáp. Lúc này cô nhận ra có lẽ không ổn rồi. Tại sao Đường Lưu cũng không trả lời cô? Không phải đã xảy ra chuyện gì chứ?